Nửa đêm, có bạn cùng phòng bất ngờ nói mơ. Điều kỳ lạ là, một bạn khác lại đáp lại lời nói mơ đó. Giết hắn đi, như thế sẽ không còn ồn ào nữa. Tôi giật mình tỉnh dậy, vội vàng ngồi bật dậy. Cũng ngồi dậy còn có Lý Tưởng, bạn ngủ trên giường đối diện. Cậu cũng nghe thấy à? Ừ, làm tôi giật cả mình. Hai người đó đang nói mơ à? Chắc là vậy, bọn họ đang ngủ rất sâu mà. Lão Trường cũng vậy, không có dấu hiệu tỉnh lại. Có vẻ như hai người đó trong mơ lại nổi sóng với nhau rồi. Không ngờ nói mơ cũng có thể ăn ý, đúng là buồn cười. Ngày mai nhất định phải hỏi rõ họ mơ thấy gì. Đừng làm nhảm nữa, không tin thì thử xem. Tôi và Lý Tưởng đồng thời ngớ người, nhìn nhau đầy nghi hoặc. Câu này chính là câu vừa nãy đã đánh thức chúng tôi. Điều khiến người ta khó tin hơn là Trương Tuấn Phong cũng tiếp lời. Giết hắn đi, như thế sẽ không còn ồn ào nữa. Tôi chết lặng, hoàn toàn tỉnh táo trong tích tắc. Một cảm giác lạnh người chạy dọc sống lưng. Chắc chắn Lý Tưởng cũng cảm thấy như vậy. Cậu ấy cũng im lặng. Một lúc lâu sau, tôi mới khẽ hỏi. Bọn họ thật sự đang mơ à? Chết tiệt, không để tôi ngủ. Tôi cũng không để họ ngủ. Lý Tiểu là người nóng tính. Cậu ta mắng chửi rồi bật dậy, leo xuống cái thang cuối giường, bước đi lộp cộp. Khốn kiếp, tôi mặc kệ các cậu có giả vờ ngủ hay không. Đứng dậy mà nói rõ ràng đi. Không thì tối nay tôi không ngủ được. Mà cũng không để các cậu ngủ yên đâu. Đứng dậy đi, đừng ép tôi phải động tay. Nhưng điều kỳ lạ là hai người kia hoàn toàn không nghe thấy sự giận dữ của Lý Tiểu. Tôi thò đầu ra, cẩn thận hỏi. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Lúc đó, Lý Tiểu đang đưa tay chạm vào Trần Quang Minh, rồi bất ngờ giật lùi lại, như thể bị thứ gì đó dọa sợ. Cậu ta ngẩng đầu lên nhìn tôi, run rẩy nói. Hai người họ hình như không còn hơi thở nữa. Đừng có đùa với tôi chứ. Hai người vừa mới nói chuyện bình thường mà. Sao có thể không còn hơi thở được? Chưa nói đến việc biến thành ma. Cũng đâu có lý do gì mà họ không dậy được. Lý Tưởng vốn đang bừng bừng giận dữ, giờ đây lại đứng yên như đứa trẻ phạm lỗi, run rẩy ngay tại chỗ. Nhưng khi tôi nhìn thấy gương mặt của Trần Quang Minh, tôi cũng sững lại. Khuôn mặt cậu ấy trắng bệch, không một chút máu, thậm chí môi cũng gần như trắng toát. Bên kia, Trương Tuấn Phong cũng y hệt. Chuyện quái gì đang xảy ra vậy? Cậu nhìn bên kia kìa, đó là cái gì? Tôi quay đầu nhìn, thấy trên lưới chống trộm ở ban công có một sinh vật kỳ dị trông như con khỉ đang bám ở đó. Nhưng nó lại có cái đầu của con người. Da của nó mịn màng, trắng toát. Miệng của nó há rộng đến tận cằm, nở một nụ cười quái dị đáng sợ. Mở đèn đi, mở đèn mau. Nếu không phải Lý Tiểu đẩy tôi một cái, có lẽ tôi đã bị dọa đến bất động rồi. Tôi vội bước tới công tắc đèn trong vài bước, nhưng đèn không sáng. Sao thế này? Đèn không sáng, mất điện rồi à? Phòng khách thì sao? Thử bật đèn phòng khách đi. Tôi chạy một mạch đến phòng khách, bấm công tắc đèn, nhưng vẫn không sáng. Lý Tiểu càng hoảng hốt hơn, vội hét lên bảo tôi ra ngoài tìm người. Mau mở cửa đi ra ngoài. Ngay bên cạnh công tắc đèn chính là cửa phòng ký túc. Tôi đã đặt tay lên tay nắm cửa rồi, chỉ cần kéo cửa là xong. Nhưng ngay khoảnh khắc đó, trong đầu tôi bỗng lóe lên một tia sáng như sấm chớp. Nó làm tôi bừng tỉnh. Tôi không mở cửa, bởi vì tôi biết, chỉ cần mở cửa, tôi sẽ chết. Giữa đêm khuya, hai bạn cùng phòng bỗng nói mớ đầy kinh dị. Lý Tiểu bị đánh thức, không thể chịu nổi, chỉ vào một người trong số họ mà mắng. Kết quả phát hiện họ đã tỉnh. Ngoảnh lại, ngoài cửa sổ có một con khỉ kỳ lạ bám vào. Không thể mở cửa. Vừa nãy, mọi hành động của Lý Tiểu đều đang cố đẩy tôi ra ngoài, liên tục bảo tôi mở cửa. Cậu ấy hoàn toàn không nghĩ đến việc gọi điện cầu cứu, như là gọi thầy cô hay gọi cảnh sát. Chỉ cần mở cửa ký túc xá, tôi chắc chắn sẽ chết. Cậu đang nói cái gì vậy? Mau mở cửa ra, không mở cửa chúng ta mới gặp họa đấy. Vậy cậu mở đi. Tôi thậm chí còn mạnh dạn đứng tránh sang một bên để nhường cả cánh cửa. Nhưng Lý Tiểu lại đứng đờ người ra, không dám bước tới. May thay, tôi vừa nhớ ra một truyền thuyết. Người ta nói rằng có một loại sơn quỷ gọi là sơn tiêu. Đó là một ác quỷ chuyên ăn linh hồn con người.
Nhưng Sơn Tiêu không thể tùy ý vào nhà ở của con người, trừ khi con người tự tay mở cửa để mời nó vào. Vì vậy, nó sẽ khiến con người sinh ra ảo giác, vô tình giúp nó mở cửa. Cậu không thể mở cánh cửa này, đúng không? Cậu vốn không phải là Lý Tiểu. Những gì vừa xảy ra đều chỉ là ảo giác, chỉ để khiến tôi mở cửa mà thôi. Nói xong câu đó, chúng tôi nhìn nhau chằm chằm vài giây. Sau đó, khóe miệng của Lý Tiểu nhếch lên một nụ cười kỳ lạ, rồi biến mất ngay trước mắt tôi. Thay vào đó, là ba người bạn cùng phòng giữ chặt tôi lại. Sức lực của họ quá lớn khiến tôi khựu chân, bị đè xuống sàn ngay lập tức. Mấy cậu đang làm gì thế? Em nhân nó, giữ không nổi à? Trông cậu như một cái xác không hồn vậy. Lại định đi mở cửa sao? Cậu bị ma à ma? Không đúng, cậu ta vừa nói chuyện rồi. Hắn tỉnh lại rồi sao? Thật không? Thật mà, tôi tỉnh lại thật rồi. Tôi thừa nhận. Vừa rồi tôi bị ảo giác che mắt, nhưng tôi đã nhìn thấu nó, thật đấy. Có lẽ cậu ấy không nói dối. Sơn Tiêu không thể điều khiển lời nói của chúng ta. Nó chỉ có thể dùng ảo giác để dẫn dắt hành động thôi. Nên chắc là cậu ấy đã tỉnh thật rồi. Thả cậu ấy ra đi, tôi sẽ hỗ trợ. Đề phòng bất trắc. Cuối cùng, chúng tôi có thể ngồi lại và nói chuyện đàng hoàng. Tôi lập tức kể lại tất cả những gì vừa xảy ra cho họ nghe. May mắn thay, cậu cũng đã nhận ra mưu kế của Sơn Tiêu, nên chưa thực sự mở cửa. Nếu không, tôi em rằng chúng ta đã không kịp ngăn lại. Chẳng phải nói không mở cửa thì sẽ không sao sao? Vậy tại sao tôi vẫn bị trúng ảo giác? Không mở cửa, Sơn Tiêu vẫn có thể khiến chúng ta rơi vào những ảo giác thông thường. Nhưng nếu mở cửa, Sơn Tiêu sẽ có thể bước vào và kéo chúng ta vào ảo cảnh tử vong. Trong đó, nó sẽ ăn linh hồn của chúng ta. Về ảo cảnh tử vong, Trương Tuấn Phong đã từng nói với chúng ta, đó là một thế giới đẹp đẽ được Sơn Tiêu tạo ra, chỉ để dễ dàng nuốt chửng linh hồn con người. Vậy nên bây giờ, chỉ cần không mở cửa phòng ký túc và kiên trì đến sáng, chúng ta sẽ an toàn, đúng không? Thậm chí không cần đợi đến sáng, chỉ cần qua 3 giờ sáng là được. Theo tôi được biết, Sơn Tiêu chỉ có thể hại người trước 3 giờ sáng. Vậy thì càng tốt. Giờ cũng gần 1 giờ rồi. Chúng ta ngồi đây đợi đến 3 giờ sáng thôi. Tôi cũng đồng ý cách này, vì thế giới ảo giác ban nãy thật sự quá đáng sợ. May mà đó chỉ là ảo giác. Thời gian từng phút từng giây trôi qua, không biết đã qua bao lâu. Cuối cùng cũng đến lúc 3 giờ đã qua. Cuối cùng cũng có thể ra ngoài. Em nhân nó, mở cửa nhanh lên. Tôi không muốn ở lại cái ký túc này thêm 1 giây nào nữa. Tôi vội chạy đến trước cửa ký túc xá, đưa tay nắm lấy tay cầm cửa. Nhưng ngay khi tay tôi chạm vào tay cầm, một cảm giác kỳ lạ bỗng trỗi lên trong lòng tôi. Tôi không mở cửa, mà quay người lại, nhìn ba người bạn cùng phòng với ánh mắt tràn đầy mong chờ. Tôi thử hỏi một câu, hay là để các cậu mở cửa đi? Đây là lời quan tâm hỏi thăm của sắp đến rồi. Nhớ giữ gìn sức khỏe đấy. Đừng quên đăng ký kênh nhé.